hiệu AC Cook và nhãn hàng Hảo Hảo hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Trời ơi, hai đội này rảnh quá ha. Xin chào mừng toàn thể quý vị khán giả thân thương đang đến với chương trình Thiên Đường ẩm thực. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự tài trợ của AC Cook Việt Nam. Ngày hôm nay là những người chơi vô cùng dễ thương và duyên dáng. Họ trở lại từ mùa trước và họ có một cái kinh nghiệm rồi, thì chắc chắn mùa này thì họ sẽ vào bằng việc một cách dễ hơn. Xin chào mừng hai đội. Đầu tiên mời đội Anh Long giới thiệu trước. Xin thưa. Nhìn nhớ rồi ha. Ngoài tôi ra còn có Mai Ca, bình tĩnh. Dạ, đội chúng tôi hôm nay đến đây không phải là để ăn, mà chúng tôi đến đây là để phục thù. Nói rõ luôn. Chúng tôi biết rằng kỳ trước là chúng tôi đã thất bại dưới tay của các anh chị, và chúng tôi hiểu được vì sao chúng tôi thất bại. Vì thế cho nên hôm nay chúng tôi đến đây trước là để gặp gỡ, và sau đó để chúng tôi muốn chứng tỏ với lại Trường Giang cùng tất cả quý vị xem đài truyền hình biết rằng lần trước là chúng tôi nhường. Đúng. Rồi, mời đội mình. Điền Trung xin chào đến quý vị xem đài. Đội của Điền Trung hôm nay gồm có là Bà Ba Bèo, Tô Thiên Kiều, Lê Thanh Thảo. Với cái tiêu chí là như anh Long nói là đến đây là để phục thù cái mùa trước, nhưng mà đội Điền Trung thì không dám nói gì hơn, coi như là cũng quyết tâm để cho anh Long nhịn ăn giống như đợt trước. Là cái đợt trước đó là do anh Trọng Phúc chung với đội thì đã thắng anh Long với tỷ số tuyệt đối. Hôm nay thì Kiều thế vô cái vị trí này là cảm thấy thắng 3 lần như vậy kỳ rồi đối với anh Long thì nó cũng quá đáng lắm. Cho nên hôm nay em quyết định Nhường. nếu như mà đội em có thắng 3 lần nữa thì em sẽ không giống như anh Trọng Phúc, là không để cho anh có cơ hội ăn giống như kỳ rồi. Yeah. Nhưng mà phải nói một điều là dù lần trước anh Long tham gia là không thắng, nhưng mà chơi rất đẹp. Đúng. Chơi rất dễ thương, rất công bằng. Tôi rất là nhường nhịn em Út. Đúng. Không, cái điều đó là điều chính xác. Vì hôm nay là bên kia là nữ nhiều hơn nam, mà người ta thường nói là nữ là phải ưu tiên và dành hết những cái gì mà ưu ái nhất dành cho phụ nữ. Vậy cho nên hôm nay chúng tôi sẽ nhường nữa. Trời ơi. Quá hay. Đó là cái lý do vì sao chương trình rất là thích. Chương trình rất là thích anh Kim Tử Long và luôn chơi từ tốn, thoải mái, nhường nhịn em Út và rất là sẵn sàng bình thường fair play hết, chứ không có cái vụ mà anh là lớn nha. Chơi ở đây phải công bằng. Dạ. Ha, mình không nên ăn gian ha. Trong luật chơi phải rõ ràng và tránh đi cái sự mà gian lận. Đúng, để chúng ta cùng xem clip ngay sau đây. Một chút kỷ niệm buồn. Trời, sao vậy? sao thổi được? Tức là bên đây đó là do thiên nhiên nó rớt, còn bên đây tố là có tác động của đội đối phương. Chúng ta hãy cùng xem lại khoảnh khắc. Làm gì đâu, công bằng lấy cái tay đẩy thôi. Đội chiến thắng là bước vào đại tiệc, đó là đội của nghệ sĩ Trọng Phúc. 3 2 1.
Thử không? Kính thưa quý vị thân mến, camera của chúng tôi đã vô tình bắt gặp anh ấy dùng tay đẩy. Cái này là khuyến khích đó. Không nói nhiều nữa, đại tiệc đã thuộc về đội của nghệ sĩ Trọng Phúc. Giờ ta chẳng còn chi trắng ta mà thôi, đâu bạc răng lóng phút vàng, tên có tiếng nước rồi cũng Đại sẽ tiệc đã thuộc về đội của trôi hết. nghệ sĩ Trọng Phúc. Không nên đổi đội thông tin anh biết tên. Anh Long thân mến, anh nói gì về những clip tốt vừa rồi? Nói chung là tôi Cái giọng bây giờ nó nhẹ lại ha. nói chung là tôi chỉ làm những cái gì mà theo khả năng thôi. Ủa khả năng của ba là vậy đó hả? Không, này theo khả năng hay là theo bản năng? Khả năng thôi. Tại vì mấy ông camera ổng soi tôi thôi chứ còn Hôm nay liệu anh Long có làm những cái gì vượt hơn khả năng nữa không ta? không đâu, đàng hoàng. Bây giờ mình chơi mình phải giao luật đàng hoàng, không có được ăn gian. Rút kinh nghiệm lần trước, lần này camera không được quay tôi nhiều. Hôm nay mình ăn cái gì vậy? Đó, Được ăn hả? bây giờ mình phải nói về món ăn và chủ đề ngay chứ đúng không anh? Xin mời. Món ngon đưa cơm là chủ đề ngày hôm nay. Tức là những cái món mà bắt Ăn cơm chung á, với cơm. bắt cơm á, đó là ăn vô là dính á. Theo gia đình mình thì đã từng ăn những món nào mà mình nghĩ là nó bắt cơm? Bắt cơm nhất là món thịt kho hột vịt. À, anh khoái hả? Khoái lắm. Bữa thí dụ thường là ăn 2 chén mà có thịt kho hột vịt làm ăn 3 chén. Là món thứ nhất. Món thứ nhì đó là cá kèo kho. Kho khô hả? Kho nước. Kho rau răm hả? Kho Là nước. nó có nước đặng mình lấy ra mình chấm. Kho sạch sạch á. Đó. Và món thứ ba nữa là món vịt kho gừng. Là Chà. cũng khoái. Phong phú quá. Món thứ tư nữa là món mắm kho quẹt. Chà. Rau củ quả rồi đó, rất là ngon. Sao nhiều món vậy? Nhiều lắm, nhà ăn nhiều món lắm. Còn Gia đình mình có điều kiện anh hả? không phải có điều kiện nhưng mà là có tâm hồn ăn uống. Còn món gì kể đi mấy ca? Mắm chưng. Đó, đúng rồi, mắm chưng cũng rất là ngon. Con Bình Tinh thì nó ăn xí quách không à. Cái gì trời, chưa thi mà đã tan rã đồng đội rồi à. Phải không? Con nói với ba là con hay thích ăn mà xí quách ăn với là cơm. Thì cũng có. Nóng lên phải không? Nóng lên vậy là sườn xí quách để lên. Bên đây một chén nước mắm, chắc chút xíu chanh, chút xíu tiêu, bỏ một chút xíu đường nữa. Đó rồi mình mới gắp cái miếng mà xí quách đó đó. Mình mới chấm, Tém nước trời ơi. miếng lại, tém nước miếng lại. Nó làm gì đâu à. Mình vừa ăn mà mình vừa hút cái tủy của cái trong cái xương. Rồi cảm ơn anh. Gia đình mình sao? Gia đình mình như ăn chay hả? Không có đâu, tại vì tại thấy anh nói nhiều quá cho nên là mình không. Mấy món đó là xong rồi, bên đây ăn Không ở đâu có bên kia giỡn đâu. hoài. Đây là ở bên đây rất thích cái món là canh chua lương. Món canh chua lương là người ta thường ăn với bún. Ít có bao giờ người ta ăn với cơm đó. Ăn cơm ngon, rất là ngon. Thường là những người mà ăn mà canh chua với canh chua lương mà ăn với cơm á, là những người đó kinh tế yếu. Có liên quan gì tới kinh tế? Tại vì kinh tế yếu á thì mới là không mua bún về ăn. Chứ đúng của người ta là người ta phải ăn với bún mới đúng nghĩa. Rồi sau đó là ăn với bún nè, rồi mới chan cái nước nó vô nè, rồi lấy cái con lương đó đó, nó mềm, nó mới chấm với nước mắm hoặc là chấm, nó ngon lắm. Nói luôn đi. Hết rồi. Món gì nữa? Còn cái món là đuôi heo mà hầm với măng tươi. Rồi đuôi heo mà hầm là thường là người ta ít có ăn, bây giờ người ta ăn cơm Chứ ăn gì nữa? chơi vậy thôi. Tại gia đình ta có điều Món gì kiện đó ăn hả? cho. Bác. Điền Trung là giới thiệu những cái món canh thôi. Có những cái món mà cũng rất là dễ bắt cơm, ví dụ như là cá hú kho, kho tiêu, kho tộ, rồi là chẳng hạn như là khô. Đó, biết ngay là cô Tô Thi Kiều có khô. Chưa. Còn cái món này gọi là cá bóng trứng mà kho tiêu á. Bên kia là kể những cái món là tôi nghe tạm ổn thôi. Bên đây là tôi chưa có kể những cái món mà gọi là tranh nhau ăn đó. Đỉnh cao đó, món đỉnh cao. Đỉnh cao luôn, là tranh nhau mà ăn đó. Những cái món đó là những món mà gọi là bắt cơm dễ sợ lắm. Ví dụ nha, cơm càng kho tàu, cái nước nó sệt sệt,
rồi lấy cái gạch đó, rồi nó ra, trời ơi, vừa ăn tôm mà vừa hút cái nước kho nó sệt sệt chan với nước cơm, rất là ngon. Bởi vì canh nhau mà ăn. Gia đình mình có điều kiện anh ha? Ba có điều kiện, gia đình em có điều kiện, giống như thí dụ nhà em là 8 người đi thì ba em cho ăn 2 con tôm càng rồi tự chia vậy đó. Hèn gì các cháu vậy này, xanh xao quá. Bạn đó tôi phải để con cứu ba, cái này không phải là như vậy, mà là tại vì sao? Tại vì gia đình em nữ nhiều hơn nam, đúng không? Nữ nhiều hơn nam. Nữ là gì? Cần phải giảm cân, cần phải ăn rau nhiều hơn, nên ăn ít như vậy thôi là được rồi. Còn khi nào có ba em là một người. Mai Ca, bữa nay em giảm rồi đó hả? Bữa nay em giảm nè anh. Em giảm mà em uống nước nhiều quá em mới bị phù đó anh. Em bị phù nước anh à. Thôi được Đúng rồi. không bác? Nói chung là thực đơn gia đình mình quá phong phú. Thì bây giờ chương trình đã chuẩn bị sẵn những món ăn đưa cơm riêng của chương trình chế biến. Chúng ta cùng xem clip sau đây. Ở người Việt Nam mình á, cơm là một trong cái loại lương thực không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày. Có thể không ăn phở nhưng không thể không có cơm. Một tháng không ăn phở không sao, nhưng một ngày không có cơm là nhớ. Chính vì sự quan trọng đó, cơm đã trở thành thước đo sự ngon lành của tất cả các bữa ăn. Và mục tiêu hàng đầu của các đầu bếp gia đình là chế biến những món ăn kèm sao cho cả nhà ăn được thật nhiều cơm. Qua bàn tay khéo léo của các bà mẹ, rất nhiều món ngon đưa cơm đã ra đời. Trong tập đầu tiên của Thiên đường ẩm thực mùa 4, hãy cùng nhau nhìn lại những món ăn bình dị và thân thương này nhé. Vốn là những món ăn xuất phát từ sở thích và khẩu vị riêng của từng gia đình, nên nhắc đến món ngon đưa cơm là nhắc đến vô vàn sự lựa chọn khác nhau. Và ai nấy đều cho rằng món ăn của nhà mình là nhất. Vậy đâu mới là món ngon đưa cơm được nhiều người yêu thích nhất? Thiên đường ẩm thực đã tổ chức một cuộc bình chọn nhỏ nhỏ để trả lời cho câu hỏi này. Hãy cùng xem món ăn mà hai đội chơi yêu thích có nằm trong danh sách này không nhé. Đứng ở vị trí thứ 3 là món rau muống xào tỏi. Vị trí thứ 2 thuộc về món thịt xào mắm ruốc. Vậy còn vị trí đầu tiên thì sao? Đáp án của câu hỏi này chính là canh chua. Chà, đúng là món ăn quốc dân đây rồi. Và ngày hôm nay đầu bếp thượng hạng Phan Thắng Thái Hòa sẽ mang đến cho rau muống xào tỏi, thịt xào mắm ruốc và canh chua một diện mạo hoàn toàn mới nhé. Đầu tiên, chần sơ rau muống non trong nước sôi có pha chút muối và dầu ăn. Nhớ là chần thật nhanh rồi cho rau vào nước đá cho rau xanh mướt nhé. Đậu phộng chiên nguyên hạt trong chảo ngập dầu có pha chút dầu điều. Tôm lột vỏ ướp với ít gia vị để một lát cho tôm thấm. Sau đó đem tôm đi áp chảo cho vàng đẹp hai mặt. Nhớ là đừng để tôm quá chín nhé. Phi thơm tỏi cho rau muống vào xào nhanh tay cho rau thấm đậm mùi tỏi. Nêm thêm chút nước tương cho vừa ăn. Giờ thì xếp rau ra đĩa thôi. Bên trên điểm thêm những con tôm béo ú và một ít đậu phộng nữa là xong. Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng đến những cọng rau giòn giòn thơm lừng, đậu phộng bèo béo và thịt tôm dai ngọt. Một gắp rồi lại một gắp nữa. Cơm hết lúc nào mà cũng chẳng hay. Tiếp theo sẽ là một món ăn chỉ nghe tên thôi cũng phải ứa nước miếng. Thịt xào mắm ruốc ăn kèm với cơm nắm. Thịt ba rọi mua về cắt thật nhỏ, cho đường vào chảo để tạo caramel. Tiếp đó cho thịt vào đảo để thịt áo đều lấp màu vàng đẹp. Khi thịt vừa săn lại thì cho thêm mắm ruốc, ớt băm, sả băm và một ít tiêu. Cuối cùng dằn lại bằng một ít nước mắm. Xào cho đến khi mắm ruốc sệt lại là được. Bây giờ chị Thái Hòa sẽ làm cơm nắm nha. Cho cơm nóng ra tấm vải mùng hơi ẩm. Túm 4 góc vải phủ kín cơm rồi dùng tay nhào mạnh tay cho cơm nhuyễn mịn và dính chặt vào nhau. Lấy một ít cơm đã nhào mịn, ấn dẹp để làm phần vỏ. Tiếp đó cho thịt xào vào làm nhân, khéo léo vò thành từng viên tròn, rồi lăn một mặt cơm qua mè trắng.
trong những viên cơm đáng yêu chưa kìa. Nướng phần cơm đã phủ mè trên chảo không dầu sao cho mè vàng thơm là được. Hãy chuẩn bị thêm một ít dưa leo ăn kèm nhé. Ôi, những viên cơm dẻo thơm hòa quyện trong phần nhân mèo béo đậm đà. Kèm theo đó là dưa leo tươi mát đã thấm đẫm vị chua cay mặn ngọt. Ngon như thế này thì bao nhiêu viên cho đủ. Cuối cùng nhưng lại là món quan trọng nhất. Quán Quân canh chua đây rồi. Và nguyên liệu làm nên sự khác biệt cho món ăn này chính là cá hồi cùng lá me non. Cắt nhỏ cà chua, măng chua và các loại rau thơm. Cá hồi cũng cắt thành từng miếng nhỏ vừa ăn. Ướp cá với chút nước mắm và áp chảo cho cá vừa vàng hai mặt. Cách này sẽ khiến cho cá không bị nát khi nấu canh. Xào cà chua với hành tỏi băm. Lần lượt cho cà chua, măng chua và cá hồi vào nồi nước dùng. Nêm nếm cho vừa ăn, sau đó thêm vào lá me non, rắc ngò gai và hành tỏi phi thơm. Nêm chút nước mắm nữa là dọn cơm được rồi. Những miếng cá hồi mềm béo ngon lành, thấm đậm trong nước mắm ngon. Thỉnh thoảng một miếng cà rồi lại một miếng măng giòn sân sật. Nước canh thì thơm chua dịu dàng. Đúng chuẩn canh chua hao cơm đây rồi chứ đâu. Đại tiệc món ngon đưa cơm 5 sao đã sẵn sàng. Nhưng dĩ nhiên là món ngon chỉ dành cho đội xứng đáng. Rồi, ngon á. Bây giờ chúng ta phải chiến thắng thì mới được ăn. Chứ còn mà thua thì cũng chỉ ngồi nhìn thôi. Không, thua cũng có thể ăn được. Vẫn khẳng định luôn. Hên xui. Hên xui. Nhờ vào tài năng mà mình cũng được ăn vậy. Rồi, bây giờ sẽ là trò chơi ở vòng đầu tiên. Xin mời bạn đại tiệc. Đến thời điểm này thì cũng chưa biết đội nào sẽ được ăn và đội nào không ăn. Thôi bây giờ mình chơi phe lay, hai đội cùng ăn đi. Vậy vì đội thắng ở cái vòng này sẽ được thưởng thức món ngon 3 phút do đầu bếp thượng hạng của chương trình làm ngay tại đây. Xin mời đầu bếp thượng hạng Phan Thắng Thái Hòa. Đây, chào chị khỏe không? Trời ơi quen. Hôm trước có lại nhà hàng chị ăn phải không? Dạ, chắc nhận. Trời ơi quen quá nha. Bác có gì nè? Bác có gì nè? Giao lưu, có chuyện giao lưu. Giao lưu nhẹ. Mình quen biết nhau nhé ha. Để một mình ông Hoàng hạnh phúc nói thì đôi khi hai đội nói là thiên vị đội này đội kia. Thì chị Hòa ở đây ngoài cái việc chế biến món ăn, chị cũng sẽ là giám khảo khách mời để chỉ nhìn nhận cho nó rõ ràng, chứ với cái sự lạng lách luồn ấy của anh Long thì khó lắm. Không công bằng, cái gì cũng phải công bằng nha. Dạ đúng. Nhưng mà bữa Long có tới nhà hàng đúng không? Dạ. Thôi bây giờ bắt đầu mình Tức là đối với anh Long cái tiêu chí chơi là phải công bằng. công bằng. Anh muốn coi lại clip hồi nãy không? Không cần con. Thôi clip cũ coi gì. Con chỉ đừng có khơi lợi cái dĩ vãng đau buồn. Rồi, bây giờ rất đơn giản. Món đầu tiên mình ăn sẽ là món gì chị? Món đầu tiên mình ăn á là cơm nắm mắm ruốc. Trời ơi, tôi thèm món đó lắm. Chị Kiều có thể lấy giùm em một cục. Đây đây, Trời lấy cho em, lấy ơi. cho em, lấy cho em. Không, một cục thôi. 3, 4, 5, 6, Tại vì trong chương trình thì ông Hoàng Phúc luôn là người phải thưởng thức đầu tiên. Ông Hoàng. Chị. Ông Hoàng ăn với dưa leo. Đó. Dạ. lúc nào cũng là ông Hoàng thử trước. Để ông Hoàng ông ăn xong là ông có bị cái gì bị trước. Ác dễ trợn. Cơm dẻo quá ha. Mắm ruốc vừa phải, dưa leo giòn mát. Ngon. Yên tâm đi, còn 6 cục đều 6 người, đừng tranh giành nhau, không có nên ha. Bây giờ về. Đội nào chiến thắng ở trò chơi sau đây sẽ được ăn cơm đó. Đâu có 6 cục thì chia ra đều 6 người đi chứ. Đâu có luật chương trình đội thắng mà. Trời đất ơi. Em cầm đũa sẵn Đội rồi thua nè. thì cũng sẽ được ăn cơm, nhưng mà ăn cơm trắng. Ủa gì kỳ vậy? Đó là quy luật của chương trình. Đội thắng là ăn hết 6 cục đó luôn hả? Thích ăn bao nhiêu ăn, mình thắng mình có Thảo quyền. Chị đang giảm cân đó chị Thảo. Chị Là ăn cơm sao chị hả? ăn đó. Tinh Cơm bột tinh mập bột lắm không đó đó. chị coi đi. Ba. Nghĩ là ở trên cái bàn này thì người mà nên ăn cơm nhất là tôi thôi. Còn các người thì cứ Em rau cũng giống chị gì luôn đó Kiều. Bây giờ về trò chơi vô cùng đơn giản. Hai đội sẽ quánh tù xì để giành quyền chơi trước. Chưa, quánh tù xì để Chưa. chơi rồi đó. Quánh tù xì đi. Được ăn rồi. Anh chung với ba em đi. Ôi, tôi nhường cho nó chơi trước. Ra nhường luôn. Trò chơi này lợi thế có thể thuộc về anh Kim Tử Long và Mai Ca.
Nhưng anh đã nhường rồi, thông cảm. Không sao. Lời thuyết phục về mình. Sẽ có 3 bài hát được bật lên ngay sau đây. Bài hát này sẽ nói về một món ăn nhưng mà không cần biết món gì mình cũng đừng quan tâm. Mỗi đội sẽ lần lượt trả lời đó tên bài hát là bài hát gì. 3 thành viên đều phải trả lời đúng thì đội đó mới được dùng. 3 thành viên phải trả lời đúng hết. Mỗi thành viên một bài hát. Coi như là phát bài đầu là thành viên thứ nhất trả lời, mà trả lời không được là không có thành viên thứ hai không được trả lời, đúng không? Bài nhạc hay là bài nhạc? Không, mình đổi bài cải lương. Mình bắt lên. Nếu như bên kia mà trả lời thua là bên này được ăn. Đâu, bên kia thua thì anh phải chơi chứ, anh phải chơi mới được ăn chứ. Ủa phải chơi nữa hả? Tưởng thua là thua rồi thì bên đây rồi được ăn thôi chứ. Ba là chùm nhạc mà hip hop giật tóc. Rồi. Ba biết mà. Nhường. Mai Long biết người đó trả lời trước. Ai đầu tiên? Anh Trung trước. 2 người còn lại không được nhắc là thua lập tức. Đúng. Đó. Mình phải công bằng. Mình không nhắc trả lời người ta chơi. Không được. Ê nói nghe là chơi nhạc xưa đi nghe, nhạc mới không có biết đâu nha. Sẵn sàng chưa anh Trung? Rồi chơi. Đây là bài hát dành cho anh Trung. Xin mời. Ai cách xa cõi nguồn ngồi một mình luyến che xa Tôm ngon cá ngon lẩu. Ôi trời sao lẩu ngon quá. Tắt nhạc. Được rồi. Gì? Bài hát tên là gì? Còn thương rau đắng mọc sau hè. Chính xác. Bài này dễ quá bây giờ. Bài này. Tôi tranh thủ tôi tắt ngay chỗ rau đắng nấu canh mà ông vẫn biết. Trời, bài này dễ quá trời luôn, gì đâu mà khó. Hên. Bài này phải nãy Trời ơi. tôi biết bài này. Bây giờ bài thứ 2 dành cho chị Tô Tiên Kiều. Bắt đầu. Cố lên. Thằng đi dạy thêm, đứa làm tiếp thì thằng làm quán cơm tôi. Rồi, tiếp theo cái này như là có gói mì tôm nữa nào phải không? Đó, kể. Đếm liền cái trọng tài kỳ quá. Đó, bạn tôi. Yes. Bạn gì? Bạn tôi. Đúng rồi, bạn tôi. Nãy con nói ba thi trước đi, ba thấy ông bài dễ không à. Ba bài đặt nhường rồi nữa. Đó. Đây mình đã Em nói sợ mình quá à, dạy. em có gì là hai người bỏ qua cho em nha. Mình nhường cho mọi người. Rồi, bài tiếp theo. Bắt đầu. Em không thèm mua kem, em không thèm mua bánh, em để dành cho hai. Chết. Bài này con Thảo nó chết. Đếm liền. 5 4 3 2 hết giờ. Bài này Thảo sẽ thua. Mẹ mua cho con heo đó. Mẹ mua cho con. Tại vì sao tôi biết con Thảo nó sẽ thua? Sao vậy anh? Tại vì không bao giờ nó hát cho con nó nghe bằng những bài này. Nó hát cho con nó nghe bằng toàn cải lương không à. Tín hiểu Thảo là Thảo biết là cái bài đó nhưng mà Thảo không biết cái tựa. Chưa nhớ cái tựa. Con nói nghe bài gì cho người ta sợ đây. Dạ, bài này là bài Con heo đất. Dạ. Mua cho em heo đất. Rồi, bây giờ thua rồi. Bây giờ đội mình ai là người đầu tiên? Ha, bây giờ Trời ơi trời, tới tôi. Mày ca đi ba. Thôi, bậy rồi, bậy trước. bây giờ thí dụ như bên kia trúng 2 mà bên đây trúng 3 Không, thì nó đúng hết thì mới được ăn thôi. Nhưng Anh Quang, em đoán Cánh nó đúng một bài rồi. quan trọng đó là lượt chơi của người ta. Mà em đúng là cái gì? Bây giờ lượt chơi của em đúng nè. Ba kêu kìa. Rồi, sẵn sàng anh Long đầu tiên. không. Để đội tôi tự sắp xếp. Ba, con dở lắm. Ba cho con đầu tiên là ba thua luôn, thua trắng liền đầu tiên. Bình tĩnh. ba con Con làm ý đầu. lắm bạn. Bình tĩnh làm đầu. Rồi, Con làm dành trước đi. cho bình tĩnh, bắt đầu. Tết này anh không thèm keo Để nó mứt bình vì Không được nha. Để mình Bài là con để biết mình rồi. nha. 5 Bài ca Tết cho em. Yes sir. Đây anh không thèm chân hoa. hay quá, tới Mai Ca. Đúng không anh? Trời ơi trời, tôi hả? Ráng lên cho mày ca tất cả sự nghiệp ăn uống. Mai Ca thua liền đó. Em là thua liền đó. Lên làm nha Ba Long. đi ba. Ba đi ba. Để đây Long nãy giờ bài nào anh cũng biết luôn á trời. bây giờ thí dụ như Mai Ca nó không thi mà bây giờ mình thi luôn giùm nó được không? Không được. Làm cho có chuyện giùm được. Chứng minh của Mai Ca anh đâu về xài được. Ủa mẹ ca có chồng được, anh có chồng được không? Con yên tâm, Mày mình ca thắng ráng trận lên này. đi Mai Ca. Nhá. Tất cả chuẩn bị âm nhạc bắt đầu. đi tới Karachi mình muốn thêm béo phì. Trời
bởi xa cơ với khoan để là tôi khiếu nại. Tôi Em trả lời. tôi đang khiếu nại. Lý do tại sao bên đây đặng bật nguyên bài mà bên đây bật mất mà xe lầm xa gì mới tới hết. tức là bài đó anh biết rồi. Người ta đã lên đặc trưng của cái bài thôi. Nghe cài biết không? Hình như biết. Đếm đi. Bài tên gì? Đếm đi. Nó cái lượt của anh phải trả lời. Thì đếm đi. 5 4 3 2 1. Chiếc thuyền nan. Hay quá, tới Mai Ca. Đúng không anh? Trời ơi trời tôi hả? Ráng lên cho mày ca tất cả sự nghiệp ăn uống chị hai Mai đi Ca ba. thua liền đó. Em là thua liền đó. Lên làm nha em Ba Long. đi ba. Ba đi ba. Để đó Long nãy giờ bài nào anh cũng biết luôn á. Đừng quên Long. Đâu có ba mà. Nè, tôi chỉ thử lòng mấy người. Tôi thử mấy người ta Sao biết hay vậy? Sao ba biết hay vậy ba? Trời đất ơi. Sao ba biết hay vậy? Những bài ba nói cho con nghe, những bài thiếu nhi là nó nằm trong trái tim của ba. Vì những bài thiếu nhi Ba cũng đưa nằm nữa con. đưa hồn người nghệ sĩ đi theo những cái giấc mơ. Vì vậy cho nên nè, chuẩn bị nè, tới con thua nè. Rồi, nhạc. Bài nãy con biết mà. Nhạc. Ráng như mày ca. Chết chưa? Quay, để khoan. Không được nha. Bài bánh bông lan. Rồi nó nói luôn là cây bánh bông lan kìa. Ủa khoan, Thế Thị. Ủa là đội em thắng rồi hả? Ủa mà nó không thắng. Trời ơi. Cô Lệ Thủy ơi, con yêu cô quá. Bà không phải cải lương mà đưa cái bài cải lương cho bà đoán. Trời ơi là trời ơi. Vậy mà đúng đó. Như vậy người ta mới gọi là trung thực. Thấy chưa, đâu có phải là dễ ăn đâu. Thôi đừng nói nữa bà, ăn đi Ba ba. ơi, ăn đi ba ơi. Đúng rồi, người ta ăn là chi phí gì nữa. Ê, đưa dưa leo đây, ê, không được à. Đội Dưa mình, leo đây à. đội mình vẫn được ăn. Ăn cơm trắng. Đưa cái này đây. Rồi vô. Đây, đem qua hết cái dĩa đó qua đây. Ăn cơm đi chị. Đội thua ăn cơm trắng và phải ăn hết một chén đó. Phải ăn đó. Bắt buộc hả? Vậy. Cái này bắt buộc hả? chị. Luật Vậy, mà. sao kỳ vậy? Đúng à. Mình ăn cơm trắng không, trọng có nhân kìa. Sao khổ. Em không ăn được không? Không à, phải ăn Chị à. ơi, có một miếng ăn đi chị ơi, không sao đâu chị ơi. Ê, đâu Ê, bậy. Bậy. Nhỏ bậy dễ sợ. Chưa thi con. Phạt bả đi. Rồi, Thôi bây giờ mình cảm nhận nè, mình cảm nhận nè. Nghe cái người mà chín chắn người ta cảm nhận nè. thứ nhất là cái cơm này nó khác với cái cơm trắng kia. Cái thứ hai nữa là mình ăn mình phải chấm với nước này đúng không? Đúng rồi, ngon á. Đường cái nữa coi. Trời ơi. Ê, bậy à. Thôi để đội em tự làm được anh. Rồi để em tự làm. Cái gì vậy ơi? Bậy rồi. Phạm luật. Không cần anh, không cần ăn. Nè mấy đứa hết sức bình tĩnh nghe chị nè. Ăn cơm đi anh. Mấy em phải nhai kỹ. Mấy em mới cảm nhận được cái sự ngọt ngào trong từng hạt gạo. Kêu. Nhưng mà cái rời ra như vậy nó cũng có cái hay. Luật của chương trình người thua không được nói. Bậy đâu có đâu. Không được ăn. Bây giờ tôi hỏi ông Ngọc Hoàng, bây giờ tôi không phải là tôi đang phân tích về Đúng cái rồi, món người ta này đang đâu. phân tích mà đeo cho tao Mà phân tự tích. nhiên nhảy vô nói làm Đúng rồi. cướp lời tôi. Đúng rồi. Giờ Nước nào ngon? hay quá anh Long ơi. Tại vì khi mình ăn á, mình mới cảm nhận được là ăn cơm thường với mắm ruốc nó khác, với lại mình bó nó thành như xôi nè. Nó giống như hồi xưa mình hay ăn cơm vắt á. Đúng rồi, nhưng mà cơm dắt thì nó không có mềm như vậy. Nó không có mềm như vậy. Tại vì mình cán mỏng ra làm giống như là một cái vỏ bánh, một cái vỏ bánh nhẹ nhàng. Ba ăn nữa nha, ba ăn nha. Hôm nay là ngày ba phục thù mà ba.
gì vậy? Hỏi Dạ đi anh ơi, đâu có mùi vị gì đâu hửi anh. Mùi nó nằm ở trong mà. không phải ở trong nó coi có nó mùi gì. Cái mùi nó nằm ở trong anh ơi. Ba ăn thêm cục nữa đi ba. Món tiếp theo, chị mình ăn món nào chị? Kế tiếp là ăn tôm với rau muống xào đi. Tôm ngon ha, tôm có vẻ ngon. Này tôm nướng cháy. hay là Ngon chiên? á. Bảy. Chảo. Không, hình như là có đậu phộng. Chưa, từng món. Đậu phộng đây nè. Đây, tôm rau muống. Trời ơi trời. Tôi xin công rau muống đi. Rồi, tôm nó tươi, nó giòn á. Rau muống cũng giòn, vị vừa. Ngon á. Có ăn Thì đậu anh phộng không đi giòn. cho béo. Ừ. Ăn miếng đậu phộng đi cho Đúng như vòng hả chị Bảy? Đúng rồi. Nè anh, đậu phộng nè anh. Có khỏi để Lư làm. Đó em giúp cho mà anh ngộ quá nè. Đó, anh đi ăn. Đây ba nè. Anh không ăn. À, Anh bỏ phí lắm em, đũa em lỡ gấp rồi. trời ơi, đậu phộng vô nó giòn giòn, nó bùi bùi. Đội nào thắng thì mới được ăn. Đội nào chơi trước? Chơi liền. Trời ơi trời, tôi hên có một lần thôi đó. Tôi lần nữa lần thứ hai nữa hả? Âm nhạc đầu tiên dành cho ai? Bình tĩnh nữa đi con hả? Đang hơn con. Đúng rồi, đang hơn. Mình đang Phong thủy, hơn. phong thủy. 1, 2, 3 phong thủy. Ok. Rồi, Tiếp nè. bình tĩnh, lắng nghe, bắt đầu. Cho tôi xin một ly trà đá, giống như khi tôi năm tuổi ba. Mong hôm nay đừng không buồn quá, nói cùng tôi trà đá vỉa hè. Tôi chỉ nghe thôi là cái bài là thấy rồi. Bài này là ly trà đá. Biết bài gì không? Tại vì nè, Anh không biết luôn á. Thiệt. bài này là bài trà đá vỉa hè. Nhạc của mấy bạn Thiếu trẻ. 2 chữ tin à. Rồi, coi như là xong rồi đó. Giờ tới bên mình nè, tới bên mình nè. Ai đầu tiên? Như cũ đi, để cuối cùng bà Thảo phải sai nữa. Ôi hả? Ác quá anh Thảo trước đi, bảo đảm cái này là cải lương. Lỡ em không biết sao. Âm nhạc, xin mời. Bánh chưng xanh bên dưa hấu đỏ. Bài thiếu nhi là không bao giờ Thảo biết. Đếm. 5 4 3 2. Nó đại. Tết Trung Thu. Trời ơi, nó không biết nghe. Cái bài người ta là bánh chưng mà Tết Trung Thu. Bây giờ em mới biết là Tết Trung Thu chẳng bánh chưng nữa hả? Bánh chưng xanh. Bánh chưng xanh. Đúng rồi, bánh chưng xanh là tên bài Người này. ta không thuộc á, người ta nói người ta dựa vô bám vô cái lời đó, ta trả lời đại thì giống như bình tin hồi nãy trà đá đó, biết chưa? Rồi, bây giờ cái món đó mình nợ lại. Đó, mình để đó. Bây giờ món cuối cùng. Thí dụ hai đội của đều thua hết thì sao? Là ông được ăn luôn hai món này luôn. Hai đội đều thua thì anh thắng. Nãy giờ anh trúng một lần rồi. Mình trước sau thì mình cũng thắng. Rồi, ok, hay quá, hay quá. Đây là một cái luật rất là Công bằng. công bằng, văn minh, văn minh. Trời ơi, chơi đẹp quá trời đẹp rồi. Rồi, Rồi, bây giờ đội nào ý chang Ai? như cũ, đội nào trước. ai trước? Ai chứ không được chứ. Bây giờ ai trước cũng được mà đừng đưa bà Thảo trước là được. Bây giờ nhường mình đó luôn. Rồi, ai đầu tiên? Thôi chị Thảo đi, chị Thảo mở màn cái gì kết thúc. Trời ơi. Bài hát cho chị Thảo bắt đầu. hỡi chiếc lá me xanh rơi trên đường xưa nắng hoa. Rồi, đúng rồi. Có đếm không anh? Đếm. 5 4. Không đếm nó Ba. không bằng hồi nãy cái thiền nan có Hai. lần có đếm đâu. Rồi thêm 5 giây nữa. 5 4 3 2 1. Thua. Thua. Bài này là bài góc phố dịu dàng. Rồi, vậy là bên đây được ăn. Chưa, anh phải thắng nữa anh mới được ăn. Bây giờ có chơi rồi thua rồi cũng được ăn. Công bằng đi trời ơi, được rồi, sắp được ăn rồi. Ba phải chiến thắng trong vinh quang. Tâm phục khẩu phục. Đúng rồi, bài hát đầu tiên dành cho ai? Ba. Trời ơi, Hai. Bài hát dành cho anh Long bắt đầu. Tay bưng dĩa bánh bò, dấu cha dấu mẹ chân đi khe nè, tôi trời sợ té lên đèn. Em biết bài này em chết liền á Long. Rồi, đếm đi. Thôi đếm đi cho Năm. công bằng. Coi thường tôi quá gì khoan bộ. Không khoan Bây được, giờ- không khoan được. Đó, cái vậy không mà câu giờ đó nè. Anh nói cho em nghe nè. Anh có trúng thì anh vẫn ăn, mà anh có trật thì anh vẫn ăn. Anh đâu phải cần phải câu giờ làm gì. Đúng không? Chuyện nó quá công bằng. Đếm đi. Năm. Cho nghe lại nhạc lại lần nữa đi. 7 4 3 2 1. Ánh trăng rằm. Chất quất em thôi. Không chính xác.
cái bài này hình như nó là sáng tác một lượt với cái bài Tết Trung Thu của ông Thảo đó. Là bài gì hả? Dạ lý dĩa bánh bò. Nè nha, chương trình như vậy là không có hợp lý nha. Nói là nhạc mà tại sao đưa lý vô? Trời ơi, phải nhạc. Lại có bánh bông lan nữa đó. Dù là thua ở cái vòng này nhưng mà đội đã chiến thắng. Dạ, trời này được ăn. Chúng ta vẫn còn cơm trắng, mời ăn tiếp. Ngon quá. Tại sao Giang muốn mình để từ hồi nãy tới giờ mà khi ăn mình nó vẫn giòn? Nó phải có một cái bí quyết gì? Lúc mà ấy đó là mình luộc xong rồi đó mình trần vô nước đá đúng không chị? Phải coi cái trần vô. Hàng triệu khán giả hâm mộ trên sóng truyền hình ở miền Tây các tỉnh lân cận sẽ không thích ăn. Người nghệ sĩ ăn Không biết là anh chị em có làm như vậy không mà làm như vậy người ta cười. Tôm áp chảo nó tươi, tôm nó tươi, nó giòn. Nó không chín tới á, cho nên nó tươi mà nó ngon. Em không có biết ăn rau với chị mà hôm nay ăn rau muống. Cái quan trọng ở đây á là vừa miệng. Bởi vậy tao mới biết sao mà vô cái chế độ ăn rồi mới biết là tình thân bạn bè gì không còn gì hết trơn. Bây giờ là món Dạ, đây, ba ăn không tôm. tiếp theo. Chị, món này giờ mình bỏ rau. Tại vì món này là mình sẽ dùng lá me để làm chua. Lá me tươi. Lá me tươi. Lá me non. Ơi chiếc lá me chanh rơi trên đường nhiều. Trời ơi, nhất là cái mấy cái món chua này mà ngồi nhìn chảy nước miếng luôn á trời. Chết rồi. Sống nổi đâu. Ăn hết đi là múc canh ăn từ từ Chết cho rồi. ba. Không qua được con trăng này đâu. Cá vô 1 phút nha, cá 1 phút thôi nha. Trời ơi, cái này chấm nước mắm thì chết. Chết con Đây, rau nêm. Bây giờ là nó mới chua chua. Đây, để em. Ngon ba. Wow. nước mắm đừng ăn đó chị. Mà không vui. Ồ, ngon quá. Này, miếng cá hồi, miếng măng nè. Chấm nước mắm nè. Nóng coi chừng nóng. Chị gót chừng. Ước gì được đó. Hồi nãy vừa vô nói là tôi thích ăn canh chua, tự nhiên có canh chua ăn. Ba còn 2 đứa con gái á ba. Đây ba làm cho. Lấy cơm vậy, cái này ăn cơm bắt. Không, em thích ăn cơm với lại canh nè. Đúng rồi, cái món này là món ngon đưa cơm cho nên là ăn đưa cơm rất là ngon. Bây giờ rồi có cơm nè. Không được. ăn cái này là Nè, để nghe nói nè. Nước nó thanh, nó chua vừa đủ, nó ngọt do nước dùng và do cá. Và đặc biệt là cái vị chua của lá me đó, nó làm vậy đã lắm. Em xin khẳng định cái món này ngon quéo lưỡi nha. Không nói nữa ăn. Cái món này á, nó chua là nhờ Me với măng. lá me với măng. Bởi vì nó chua thanh, có vị ngọt nhẹ nhẹ, cộng với lại cái cá hồi. Cá hồi rất là ngon, rất là béo. Ăn cái măng là em thấy ăn rất là ngon. Lần này con ăn con có cảm giác rất là ngon, rất là thoải mái chứ không phải giống như lần trước ăn chực ba. Bậy, không ăn trực. Trời, nó dùng từ ăn chật vậy trời. Bậy. Mấy lần trước là mình hát đàng hoàng mình mới được ăn mà. Mình dùng tài năng của mình ra để mình đổi lấy thức Đúng ăn. rồi. Nhưng mà xin. Bây giờ em đố anh Long này, cái này mà anh Long biết là đỉnh cao luôn. Tại sao đây có 4 cái ly? Tại 4 cái ly là 1, 2, 3, Ngọc Hoàng 4. Dễ quá. Nhưng mà nãy Thi ăn thôi đâu Thi uống. Không, người ta có cum lê. Đúng rồi, cơm lê. Ăn ta phải uống. Đúng rồi. Cum lê. Chưa nói là uống xong phải có ăn trắng miệng nữa. Mời chị. Món này là cũng một món rất là dân dã là đá me. Đá me. Đá me với trà Ớ. Tabasco à? Ồ. Dạ. Tại sao phải có cay trong đó? Sẽ cảm thấy nó cái vị nó vừa chua vừa ngọt và nó lại cay cay nó cay. giữ lại Ồ. mình xí, chứ không thôi thì cái chua nó ngọt nó sẽ bị gắt lên. Hay quá chị ơi. Mình gọi món này là món gì? Nếu mà ở chỗ của Hòa thì Hòa gọi nó là đá me vui vẻ. Đá me vui vẻ. Vậy là còn có đá me buồn bã có cho bên này không?
Có. Mời chị. Mời chị. Chán thiệt chứ. Cái này là đam mê buồn bã. Cái chị pha cho em cái bình bự đó đi, ba tụi em uống chung cũng được. Mình sẽ để lại. Ôi thật là tự nhiên. Me Mà mình đã nấu lên và mình xay lại. me này chua thiệt hay là đã có thêm nêm đường Dạ rồi? có nêm lại rồi. À, ngon. Có cần nếm thêm miếng trà để coi cái vị nó sao không anh? Phải nếm chứ. Trời ơi. Trà này là giống như là mình ăn hay uống trà sữa đó. Dạ. Anh có ăn cục nước đá này coi nó có gì khác hơn không, Không, anh? đá này đá bi. Là người ta không biết gì hả? Trời đất ơi, nè nói về ẩm thực, hỏi tôi Chủ nhà hàng mà. 5 giọt. 5 giọt. Ồ, để đây cho anh 5 giọt. Ly này của ai uống trước? Dạ. Của em chứ của ai, trời ơi. Vậy 6 giọt. 10 giọt. Black of night. One, two, three. Bố gì mà cực dữ trời. 5 giọt thôi. Khám sao mới ta. One, two, three, four, five. Dạ con cảm ơn ba. Tên cái món này Thảo thích lắm á Tinh. Tinh phải làm sao đây? Thảo nhìn Tinh ăn rồi cảm nhận nha. Kìa. Chua vừa, ngọt vừa, thanh mát. Những ngày hè nóng bức. Thank Tuyệt you vời. ba. Cái Tabasco này á, bình thường mà ăn với mì Ý hay là ăn với lại pizza đồ á thì nó rất là nồng. Nhưng mà vô đây nó là không nồng một miếng nào hết. Cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn chị rất là nhiều. Những món ăn rất là ngon. Vòng thứ 2 bắt đầu, xin mời. Trong mô hình một bữa cơm thuần Việt thì tầm quan trọng của rau củ chỉ đứng thứ hai sau cơm. Không chỉ dùng để xào nấu, rau củ còn được người Việt muối thành dưa như một món ăn ghém độc đáo trong bữa cơm. Tuy chỉ là món ăn kèm nhưng các loại rau dưa muối chua lại rất được lòng người Việt vì là thứ có thể khiến bạn ăn thêm nhiều và rất nhiều cơm. Dưa chua, đồ chua, củ kiệu kích thích cho cơ thể tiết ra nhiều dịch tiêu hóa hơn, do vậy giúp cho chúng ta ăn ngon miệng hơn. Nhắc đến mâm cỗ Tết là phải nhắc đến thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, cây nêu tràng pháo bánh chưng xanh. Là một nét đặc trưng của bữa cơm thuần Việt, từ lâu dưa hành đã trở thành một món ăn quan trọng, luôn sánh đôi với những món đưa cơm ngon lành trong ngày Tết. Dưa hành là món quen thuộc ở miền Bắc, còn ở miền Nam thì phải nói đến củ kiệu. Món này phổ biến ở Nam Bộ đến mức cứ nghe mùi hăng hắc đặc trưng của kiệu là biết xuân đã về. Dưa hành, củ kiệu trong mâm cơm đầu năm còn có tác dụng kích thích vị giác, giúp đỡ ngán khi dùng những món ăn nhiều chất đạm, chất béo. Trông thì có vẻ đơn giản, nhưng để có dưa hành và củ kiệu ngon là cả một nghệ thuật của các bà nội trợ. Trước hết, cần chọn những củ hành già ngâm vào nước tro qua đêm để hành bớt hăng, pha đường với nước giấm cùng một ít muối để cho nước ngâm thật nguội. Hành vớt ra bóc sạch vỏ và cắt rễ, rồi cho vào lọ muối với nước giấm khoảng 2 tuần là ăn được. Dưa hành muốn ngon phải có màu trắng ngà, giòn nhưng không hăng, chua nhưng không gắt và đặc biệt là không bị ủng nước. Cách muối kiệu cũng gần giống với dưa hành. Đầu đó tầm khoảng 25-26 Tết, các bà nội trợ đã mang kiệu tươi về, đem phơi gió cho kiệu hơi héo. Kiệu phơi xong cũng đem đi ngâm nước tro. Cách này không chỉ giúp kiệu thêm giòn mà còn giúp khử sạch các chất bẩn còn bám trên củ. Sau đó vớt ra cắt rễ và đuôi, rồi từ từ xếp kiệu vào lọ. Ngâm ngập kiệu trong nước giấm đường đã để nguội và gài chặt phía trên để kiệu không bị nổi trên mặt nước. 2 tuần sau, củ kiệu sẽ chuyển sang màu trong bóng loáng, ăn vào giòn tan, chua chua lại nồng nồng. Nếu người Hàn có kim chi thì người Việt có dưa cải chua. Chẳng biết từ bao giờ dưa cải chua đã trở thành món ăn kèm quốc dân, làm đẹp lòng người dân khắp các vùng miền đất nước.
Việt Nam là đất nước nông nghiệp, quanh năm không thể thiếu rau cải tươi, nhưng dưa cải chua với hương vị độc đáo đã vượt ra khỏi ý nghĩa của việc bảo quản và trở thành món ăn không thể thiếu trong các bữa cơm. Dưa cải mua về nhất thiết phải phơi nắng từ nửa ngày đến 1 ngày cho se lại. Nắng và gió thẩm thấu vào cải sẽ làm cho món dưa sau khi muối vàng ươm và không bị úng. Sau khi phơi xong, dưa có thể được đem muối cả cây để giữ lâu hoặc cắt vỏ như cách làm tài gia của các bà nội trợ. Nước đun sôi để nguội lọc cho trong, rót vào hũ rồi cho thêm chút muối, chút đường. Giờ thì cho dưa vào, cho dưa nằm ngập trong nước muối. Chẳng hiểu sao nhưng dưa muối trong hũ thủy tinh bao giờ cũng ngon hơn hẳn trong hũ nhựa. Đậy hũ dưa thật kín. Khoảng 3 ngày sau, khi thấy cải ngậm nước chuyển sang màu cỏ úa và thoảng mùi thơm chua chua hăng hăng thì biết dưa đã chín. Miếng dưa cải đủ chín khi ăn sẽ là sự hòa hợp của nhiều mùi vị: chua chua, thanh thanh, giòn giòn, mặn mặn, hăng hăng. Ăn chung với cơm thôi cũng đủ ngon lành. Không dừng lại ở đó, dưa cải khi đem đi chế biến các món ăn khác cũng rất hao cơm. Món ăn từ cải chua nổi tiếng và quen thuộc nhất phải kể đến canh bắp bò cải chua. Sở dĩ món này được ưa chuộng là vì sự hòa hợp tuyệt đối giữa dưa cải và bắp bò. Vị chua của dưa sẽ giúp khử mùi và cân bằng lượng mỡ trong thịt. Nồi hầm nhờ có chất men từ dưa cải cũng sẽ mềm hơn, thơm ngon hơn. Món canh có vị chua nhẹ của dưa cải và cà chua, hòa quyện với vị ngọt đậm đà của bắp bò là một lựa chọn lý tưởng cho ngày hè oi ả. Hay những hôm đi làm về mệt mà có tô canh nóng hổi đưa cơm nữa là bao nhiêu muộn phiền cũng sẽ vụt tan. Nói đến các món muối chua thì không thể bỏ qua miền Trung, nơi mà sự giản dị mộc mạc thể hiện ngay cả trong món ăn. Món rau ghém phổ biến nhất ở vùng đất này chính là dưa gang muối. Dưa muối bình dân đến mức kho, nấu, xào, trộn với bất kỳ loại thịt cá nào cũng dễ thành món đưa cơm. Tuy nhiên để gây thương nhớ thì dưa gang muối phải nấu chung với cá biển, chẳng hạn như trong món cá đối kho dưa gang muối. Cá đối cho vào nồi kho với ít nghệ, sau đó thả dưa muối vào nấu cho nước hơi sệt lại. Khác với kho thơm, kho cà, cá kho dưa muối có vị bùi, ngọt. Nấu càng kỹ, vị của dưa sẽ mất dần mà thấm vào trong thịt cá, làm cá mềm thơm mà không nát. Ăn với cơm nóng là chẳng bao giờ muốn bỏ đũa. Dù chỉ là những món ăn nhỏ bé, bình dị và ít được chú ý trong mâm cơm đầy, nhưng các loại rau dưa muối vẫn ở đó qua bao năm tháng và có phần làm nên sự ngon miệng trong mọi bữa cơm. Hôm nay sự ngon miệng giản dị này, Thiên Đường ẩm thực sẽ dành tặng cho đội thắng nhé. Ngon á. Bây giờ sẽ có một trò chơi xảy ra tại đây cho hai đội. Phải ra. Nếu đội mình thắng là bước vào đại tiệc ăn, rồi đối diện đội mình làm ánh mắt thèm thuồng. Nhưng nếu đội mình thua là đội đây đã thắng 2 lần, có nghĩa là 10 triệu đồng chắc chắn nằm trong túi. Có nghĩa là không chơi cũng thắng. Không chơi sao thắng? Bây giờ Thì anh bên kia chơi thua là bên đây là thắng luôn rồi. Không có, anh phải thắng người ta thì mới được 2 Ba không. phải thắng nữa, ba phải thắng. Còn nếu mà không thắng, nếu mà Thắng hai thì bên quê. quê, Quê một đều thôi. quê có được ăn kia, quê có được ăn gì không? Quê một đều, nhưng mà ý là đội bên đây mà thắng là quê một đều, là 2 vòng là cân Còn bằng. nếu mà bên kia thua, Bên kia thua thì anh thắng anh ăn luôn. đó thì đâu cần chơi nữa. Nhưng mà ba có được 10 triệu nữa. Còn nếu mà thắng được thì mới được 10 triệu hả? Còn nếu không thắng thì ăn thôi. Không thắng cái gì? Thôi anh đừng giải thích Có cho nghĩa ba là em bên nữa, kia- được rồi, trễ giờ rồi. Không thắng là thua đó. Có nghĩa là bên kia thua, rồi bên đây nếu mà chơi mà thua Thua luôn. Chơi xong đội thắng thì bước vào đại tiệc. Cái game á. mà quê Không có quê, chắc chắn phải thắng hả? phải thắng hả? Ồ, chắc chắn phải có người thắng người thua. Rồi, chơi đi. Trò chơi này vô cùng đơn giản, chỉ có 3 lượt chơi. 3 câu ca dao đang có những chỗ trống. Mỗi câu ca dao sẽ có 2 đáp án, điền vào chỗ trống đó là A hoặc B.
sau khi mình nghe câu ca dao được đọc xong, mình sẽ lên con húp húp này, mình thảy tia, sau đó mình phi về cái đáp án mà mình nghĩ là điền vào là chính xác, A hoặc B. Đội nào phi nhanh hơn thì sẽ được lựa chọn cái mình muốn, còn đội về sau thì chắc chắn phải chọn cái còn lại. Rồi Ai trước? Mới ca ra con. coi mấy cái vận động để con cho. Hai đừng có đưa ba chơi ca dao. Hai thấy ba làm thơ chưa? Phải ca với chị Thảo cũng sai. Em thích màu xanh, em lấy màu xanh nè. Rồi, Ráng lên nha Mai ca. mình ở ngoài mình có quyền nhắc con ơi A, con ơi B. Quan trọng mình biết hay không. Lắng nghe. Chấm chấm mà đêm muối dưa, ăn cặp cá nướng, đến vua cũng thèm. A. Xo đũa. B. Bông điên điển. Bông điên điển. Rực đánh nó. Đi. Lấy không có, đây là chữ B này. Lấy cái vỏ lông bên này mới là lấy chữ B. Trời ơi. Thôi cầm đi, biết đâu cái này đúng sao. Người ta rút được cái chữ B. Ta rút cái vỏ. Ta rút được cái vỏ. Đội này ghê thiệt, quá tinh vi. Rồi, đáp án Đáp án là cái gì vậy anh? thì đứng về vị trí đi. Con đâu biết đâu. Ba kêu vậy còn lại cái đó đó. Điên điển mà đêm muối dưa, ăn cặp cá nướng đến vua cũng thèm. B. B là điên điển. Xua đũa đâu bao giờ mà ngâm đâu. Đúng rồi, sao đũa ăn sống. Hay quá. Trời ơi. Con không biết gì hết. Văn thơ thì gọi nói. Đây. Thật ra cái này không phải là đội của em không biết, mà bị gì là chụp hụt thôi. Em bóc chung cái này mà từ sao không hiểu cái này nó xuất ra. Chị bị cướp. Em giật đi nè. Rồi để lại đi. Tức là chị dở quá, chị không có cẩn thận, nguy hiểm luôn rình rập xung quanh chúng ta. Ai? Lượt này, mời anh. Cẩn thận nha ba. Bình tĩnh. Tên kìa. Con biết một con. Để ra bà. Hỏi gì đây vậy trời? Để đó tôi. Chuẩn bị. Ngồi đây rồi. Ba ráng nha ba. Ba tự bóc luôn nha. Thôi ba chơi con màu đỏ đi. Không cần, con nào cũng được, quan trọng là thần thái hả? Cái đứa mà tốt. Nhà em có chấm chấm đầy, có ao rau muống, có đầy chỉnh tương. A. Vại cà. B. Hũ cà. Ông ăn gian quá. Đây là đáp án. Dạ anh Long ăn gian rồi, anh Long chạy lên chứ không có phi lên anh ơi. Nhà em có chấm chấm đầy, có ao rau muống, có đầy chỉnh tương. Nhà em có chấm chấm đầy, có ao rau muống, có đầy chỉnh tương. A. Vại cà. ban tổ chức phải nhắc nhở chứ ban tổ chức không nhắc nhở đâu biết. Rồi đọc lại nè. Rồi đọc lại. Nhà em có chấm chấm đầy, có ao rau muống, có đầy chỉnh tương. A. Vại cà. B. Hũ cà. Rồi. Nghệ sĩ Kim Tử Long đã lấy là A, bị bắt buộc lấy A. Đáp án: nhà em có vại cà đầy, có ao rau muống, có đầy chỉnh tương. Đáp án là A.
Trời không phụ lòng, trời không phụ lòng người. Trời, hồi nãy nó giành, nó ra nó giành đó. Rồi tôi không ngờ cuộc đời của tôi có nhiều cái diệu kệ, diệu hổ ly sơn. Như vậy, ở vòng này, đội nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long tiếp tục thắng, đồng nghĩa với việc thắng 2 vòng liên tiếp. 10 rồng đã thuộc về Đạo Văn. Mời bước vào đại tiệc. Đây, phải nói là những cái món ăn kèm á thì nó rất là kích thích để mình ăn món chính nó ngon. Bây giờ mình sẽ dùng món nào trước? Rồi. Thôi khách đến thì mình cũng muốn mời khách, nhưng mà đúng luật thì khách không được ăn nữa, khách đợi chút xíu rồi mình Cho tìm cách. Đây em bới cho Giang. Giang ơi, xíu cơm. Giang ơi, như là anh muốn ăn thử cái món mà có cái gì gan của người miền Trung á. Cá kho dưa thì mình ăn món đó trước thôi. Cái món đó Thắng làm vua, thua nhìn miệng. đâu cho thử miếng nó coi. Lần đầu tiên trong cuộc đời tôi mới ăn nè. Đây là cá đối. Cái này là dưa gan. Dưa gan, anh phải có miếng nước nữa. Đây. Mặn mòi quá. Trời ơi, ăn mấy miếng tôi thố không cho con cái gì ăn. Hình như hai chị em thua luôn á chị. Từ hồi nhỏ lớn thì ba mới được ăn nè. Dạ con cảm ơn bà. Rất là ngon. Con cá đối này cũng vậy nè, rất là đậm đà. Ô là la. Cá béo, dưa, thơm giòn và cái nước ngon. Nhà mình tin thử ra mình tin. Cảm ơn ba. Cái quan trọng á là cái dưa với cái cá này nè, nó mặn không phải là mặn quá mặn chát. Đúng rồi. Mà đúng là nấu theo người miền Trung. Mặn mà mặn mòi á. Mặn mòi. Nhưng mà ăn nhiều quá là nó mặn lè đó. Không, mặn mòi thôi. Sau khi mặn mòi rồi mình phải thêm một cái này gọi là củ hành, quả hành ngâm. Củ kiệu ngon quá. Rồi bây giờ mình dùng cái món thịt kho hột vịt. Thịt kho hột vịt đây. Thịt kho hột vịt. Đây, thịt kho hột vịt mình ăn với lại củ kiệu, cho miếng củ kiệu mình Đinh. Dạ. Củ nó ngon đó, cái củ. Bên kia ăn cung không được hả? Không, bên kia đâu cần phải ăn không, tại vì người ta muốn gì đó, chắc người ta thèm anh. Đây, chúng ta nhìn đây. Củ kiệu. Ôi ơi, ngon quá. Đâu, cho ba thử miếng thịt kho hột vịt coi làm cỡ như là bà nội con làm không? Anh ăn rất là nhiều chỗ rồi, nhưng mà phải nói là mẹ anh nấu ngon lắm. Cái thịt mềm, củ kiệu chua vừa phải, giòn. Ăn với cơm đúng ngon. Cái thịt này nè, cái xớ thịt nó ra như vậy mình ăn nó vừa không phải là cứng quá mà cũng không phải là mềm quá. Cái thịt kho hột vịt này á ba, con khoái nó ở chỗ là giống như là cái thịt của nó đó ba, mà cái dạng giống như là nó vẫn giữ được cái độ mà cái độ đầu tiên á, con không biết nói làm sao. Có nghĩa là mình không để anh bày tỏ được rồi. Tức là nó vẫn giữ được cái độ giống như là mới mẻ của vừa mới nấu xong á. Coi như là nó Quan trọng là cái miếng mỡ. Đúng rồi đó. Nhìn nè, cái miếng thịt con mình sắn ra thử coi. để tôi biết. Đây nè. Không, quan trọng của cái món thịt kho này là nó có thịt kho nè, rồi nó có trứng vịt nè. Đó là thịt kho hột vịt ha. Mà quan trọng là mình không có được ăn nên thôi để cho người khác đang ăn người ta nói. Đây nè, để tôi nói cái là chính xác nè. Nè, mấy bạn thấy miếng mỡ không? Đâu miếng mỡ nào đâu? Khi mà thịt kho hột vịt mà nó vừa tới á, là miếng mỡ nó không có tan, mà nó cũng phải đúng cục, mà nó rất là mơn mởn như vậy. Tại sao mà người ta thích ăn thịt kho hột vịt mà phải có mỡ? Là vì sao? Tại vì nó có mỡ. Khi chúng ta ăn rồi nó tan, đưa miếng mỡ vô miệng rồi mình ngậm lên cái nó tan ra mà nó ngọt. Dễ sợ. Rồi, ăn món tiếp theo cho mượn muỗng chứ mình đâu có dùng đâu đúng không? Đồng. Món này anh nói thật với lại Giang là mẹ anh cũng làm xuất sắc luôn. Mẹ anh làm cái gì cũng ngay cũng ngon hết. Mẹ Đúng rồi. những món này là mẹ những anh người làm lớn hết. ngày xưa họ giỏi lắm. Ơi,
Ngon. Thịt đông vừa phải, rau củ trong đó vẫn còn giòn. Ngon ngon. Ngon. Ngon Tinh. Tinh mới bắt đầu ăn nè. Tinh. Sống không có sinh. Không thờ mình lấy. Thôi Dù gì anh ăn gian em nhiều quá mà cho em ăn miếng cũng đâu sao. được, để nói xong rồi ăn. Cái món này đó, thợ bếp này rất là ngon. Bởi vì nhìn nè, đó, thấy không? Cái miếng của ta như xum xăm vậy mà không bể. Ăn vô nè. Phải cho thử mới được chứ nói không sao Coi em coi Không có cần đúng phải không? nhai. Không phải ông không, em Để thử anh thôi. nói hết, để anh nói hết rồi mới ăn. Không cần phải nhai, mình chỉ cần mình bỏ vào trong, mình lấy cái lưỡi mình. Đâu, anh phải cho em coi. Đây nè, đây nè, anh thấy không nè. Nè. Đâu. là anh vừa nói anh vừa thử luôn là Nè, bên đây nè, đâu có anh được không thử ngừng nhai nè, đâu. anh không ngừng nhai. Hai đội náo nhiệt quá. Rất là ngon. Ăn chưa Bình Tinh? Dạ con ăn rồi bác. Ngon Ăn không? rồi thì móc cho người ta miếng đi. Bây giờ Ngọc Hoàng ơi, Cho muốn nói gì nói luôn á. bây giờ Ngọc Hoàng cho nó ca ăn bài đi. Ca bài đi rồi ăn. Ca ăn bài đi anh ơi, mình ăn vinh quang đi. Anh ca hay mà. Không phải, để coi nó làm sao. Bay lên theo cơn gió mơ màng, từ một viên bỗng dưng thành hạt cát, bay lên trên những áng mây trời. Coi chừng nó rớt. Hạ xuống từ từ đã Thơm, thơm thơm, đó. thơm Đó, thiệt mà. thơm đó, hạ xuống từ từ. Nè đưa nè, vô luôn nè. Cái này là cái da heo người ta nấu thành cái nước, xong rồi đầu mới đông lại. Ông Hoàng cho một cơ hội ăn đi ông Hoàng. Tại vì hồi nãy giờ á, Mai Ca rất là nhớ bà nội. Các bà nội tôi đi. Sao bà gì có bà nội trong đó ăn? Nội tôi. Nội tôi đi. Chiều nay con nhớ sao nội tôi hiền hòa. Rồi ăn. Phải. Một mình ăn nè, một mình ăn nè. Một mình anh ăn. Một mình anh ăn. Tại ảnh ca chứ hai người kia cũng ca đâu mà ăn. Em bè mà. Không, không có bè vậy. Rồi ông bỏ vợ ông luôn. Bây giờ mình quất Trời nè. ơi, nước ta đã tan rã rồi sao? Trung ơi. Chỉ gì miếng ăn. Trời ơi ngon. Một cuộc tình vừa qua kèm theo lời hứa phôi pha, tình yêu đã có lúc của đôi ta. Bỏ luôn rồi. Chồng ơi. Ngày xưa anh nói anh thương có em thôi, không ai ngoài em nữa. Ngày xưa anh nói em như áng mây trôi. Trời ơi, ổng gì ăn mà bỏ vợ ông luôn. Bây giờ em ca bài gì? Bài gì có chữ ngoại cũng được. Ngoại đi. Này có chữ ngoại. Vùng ngoại ô. Bài không, cái này là ngoại ô. Ngoại kìa, ngoại Anh tôi. mới nói cái chữ ngoại. Anh nói là ngoại tôi có. Anh xin mời em đi về quê ngoại một lần thôi. Có chữ ngoại là ăn rồi, quê ngoại. Anh xin mời em đi về quê ngoại một lần thôi. Rồi, ăn Ủa đi. mà đứa nào ca? Em ca cho nó ăn. Rồi anh đi. Bây giờ tới anh Kiều. Hả? Tới anh Kiều. Bây giờ có ngoại, có nội rồi. Ca luôn phải chữ ngoại, chữ nội không Không. được hả? Em ca cho anh cái chữ nào có chữ cố. Em ca được. Cố giấu nước mắt lặng thầm nhìn nhau nghe dối lòng. Bài đó luôn. Em định hát bài đó luôn. Cố giấu nước mắt lặng thầm nhìn nhau nghe dối lòng. Biết đó chỉ đi một câu, anh Kim Tư Long. Ca đi, ca cố gì đó. Người lòng thương về cố hương. Không lẽ ca có một câu vậy thôi đó hả? Rồi ăn. Bài đó trong bài gì vậy? Bài gì miếng ta ca có chữ cố thôi. Ăn đi cho em đỡ nhức đầu, ăn đi. Năn nỉ lắm. Đây, bây giờ chúng ta thử món canh Món chua. này là canh cải Canh chua, cải chua. nấu với bắp bò. Rồi, vậy được rồi đó. Quá thanh tao, nhẹ nhàng, chua vừa phải. Lần đầu tiên trong cuộc đời tôi mới ăn cái món canh cải chua mà nấu với bắp bò. Ở nhà má nấu là với lại Sườn non. sườn non thôi. Đúng là cái vị thanh
và cái cải chua này nó không chua quá. Nếu như chúng ta ngâm cái cải chua này nè mà nó bị quá, nó chua quá thì đưa vô này nó sẽ bị gắt chua, mà còn mà chưa tới chua thì vô này nó không đủ độ chua. Vì vậy cho nên cái cải chua rất là ngon, vừa, và cái nước thì rất là ngọt. Chúng ta ăn với cơm cũng rất là ngon. Cái cá đối mà nó kho với mà cái dưa gang muối đó, cái dưa gang muối á, nó có cái vị mặn, còn cái cá đó ở trong á, khi mà cắn vô cái miếng cá nó rất là ngọt. Ngọt rồi mình kèm chung với một cái miếng dưa muối mà nó hòa quyện với nhau. Nó em thấy ngon không? Ngon. Tại từ nãy em đói đó. Chửi nhẹ, tại nãy giờ em đói. Không đúng, cái này em đúng. Bởi vì từ nãy giờ em không muốn thắng là tại sao? Để tới giờ này ăn nó mới ngon. Hả? Không Đúng muốn rồi, thắng luôn hả? không muốn thắng. À là nãy giờ nhường ba đó ba. Không, bởi vì thấy anh khao khát Mình quá. nhường rồi, lần trước mình nhường rồi, lần này người ta nhường lại. Nói chung là thấy anh khao khát quá cho nên là anh không muốn làm cái điều gì cho anh bị tổn thương. Ăn những món đưa cơm này rất là thú vị, nó giúp cho cái bữa ăn em ngon hơn. Và bây giờ vòng còn lại cũng sẽ là một bữa thú vị, chúng ta cùng chờ xem. Do ảnh hưởng của nền văn minh lúa nước nên bữa cơm vẫn là bữa ăn quan trọng nhất của hầu hết các quốc gia châu Á. Ngày hôm nay, Thiên Đường ẩm thực xin giới thiệu đến các bạn những mâm cơm truyền thống và phổ biến của 3 quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc và Ấn Độ nhé. Thông thường một bữa cơm đúng điệu ở đất nước mặt trời mọc bao giờ cũng phải có súp miso, hải sản và một loạt món ăn phụ từ rau củ quả. Là một đất nước bao quanh bởi biển nên hải sản là loại thực phẩm có thể tìm thấy ở bất kỳ đâu và xuất hiện trong hầu hết các bữa ăn của người Nhật. Và món ăn từ hải sản thường gặp nhất chính là tempura, với lớp vỏ giòn tan và hải sản bên trong tươi ngọt. Ngoài hải sản thì các món từ thịt bò cũng làm nên thương hiệu của ẩm thực Nhật. Người Nhật thường dùng loại thịt bò có nhiều mỡ xen kẽ đều với những thớ thịt. Nhờ đó miếng thịt khi chế biến sẽ mềm thơm và không bị khô. Để món bò thanh đạm và tươi mát, đầu bếp sẽ rưới thêm một ít nước sốt loãng làm từ nước tương, kèm theo chút củ cải trắng bào. Bây giờ hãy cùng nói đến ngôi sao chính của bữa ăn, cơm. Món cơm dẻo như nếp tưởng chừng khó ăn, lại là thứ đưa thức ăn chứ không phải là thức ăn đưa cơm như món Việt. Mâm cơm Nhật tuy giản dị nhưng lại khiến bạn ăn hoài không ngán, càng ăn lại càng thấy dễ chịu và ngon miệng. Đến với Hàn Quốc thì mâm cơm trở nên rực rỡ và đậm vị chua cay. Một bữa ăn thường ngày của người Hàn gồm nhiều món ăn kèm, hay còn gọi là banchan, nhưng chỉ có từ 1 đến 2 món chính. Mỗi dĩa banchan sẽ mang một màu sắc hương vị khác nhau để thêm thắt hòa hợp, nhưng không làm át đi cái đặc trưng của món chính. Món ăn chính thông thường sẽ bao gồm một món canh hầm và một món mặn. Quen thuộc và dễ ăn nhất phải kể đến canh kim chi. Người Hàn nấu canh kim chi với rất nhiều nguyên liệu khác nhau, và dù nấu với thịt heo, thịt bò hay là cá thì cũng rất ngon lành và đưa cơm. Nước canh nóng hổi, cay cay, chua chua, những miếng đậu hũ mềm béo, cá ngừ thơm ngọt là món ăn rất được yêu thích trong những ngày đông lạnh giá. Một món mặn nữa có mặt trong hầu hết các thực đơn nhà hàng Hàn Quốc là thịt heo xào cay jejuk. Với vị đậm đà, cách làm đơn giản lại vừa có thịt vừa có rau củ nên món này rất được ưa chuộng trong các bữa cơm. Miếng thịt heo cay mặn, chút sần sật từ rau củ, ăn kèm cơm ngũ cốc nữa là đã đủ ngon lành. Cuối cùng hãy đến với Ấn Độ, cái nôi của gia vị và là quê hương của món cơm bình dân thali. Đây là món ăn truyền thống luôn có mặt trên bàn ăn của người Ấn Độ. Tuy gọi là món nhưng thali thông thường sẽ gồm một mâm tròn đầy đủ các món ăn kèm với cơm, được đựng trong khay với nhiều bát nhỏ. Các món trong thali không chỉ có những món quen thuộc như cà ri, mà còn có các món chiên hay rau củ xào,
đảm bảo cung cấp đầy đủ các hương vị. Bởi theo những nguyên tắc ẩm thực của người Ấn, một bữa ăn nên là sự cân bằng hoàn hảo của tất cả các hương vị. Đồng thời màu sắc tươi sáng của các món ăn cũng khiến cho người thưởng thức cảm giác thích thú và ngon miệng hơn. Một ít cà ri cá cay cay, chua chua, một ít rau củ xào thơm nồng, ngọt vị. Cứ ăn hoài mà chẳng thấy ngán bao giờ. Chào ôi, đại tiệc này phong phú và đặc sắc quá đi. Chắc hẳn là thử thách dành cho hai đội cũng chẳng hề dễ dàng. Ở trong trò chơi này sẽ có 3 trò chơi nhỏ, chúng ta chơi liên hoàn với nhau. Mỗi người sẽ chơi một trò chơi nhỏ. 3 trò chơi nhỏ của chúng ta liên quan tới 3 quốc gia, đó là Hàn Quốc, Nhật Bản và Ấn Độ. Thì đây là của Hàn Quốc nè. Cờ vây mình sẽ búng. Rồi, chọn ai có lực tay, búng cho rớt cờ đối phương. Đội nào cờ còn lại trên bàn cờ nhiều hơn chiến thắng. 3, 2, 1, vô. Bún thì bún đi. Ba bún nhẹ thôi. Rồi xong. Ủa anh phải búng, anh tất cả phải búng hết. 2, 3, bún lẹ, bún. Bún đi. Bún vô không? Hai người này thiệt. Bún đi. Phải búng qua sân đối phương nha, sân mình không tính đâu đó. Bún kiểu gì cũng được à. Bún đi. Đây là bún xíu qua. Ê, không có chơi mà là làm phân tâm cơ. Xíu qua. Lúc một con đâu cũng được. Bún đi. Anh bún đi. Bún đi. Anh búng đi, tới anh nhá. Trời ơi, dở thiệt. Trời ơi, dở thiệt. Con nào bún đi. Ê, con ăn chung bún rồi. Cho nó luôn. Bún lại. Xong hết. Đâu hết được, người ta mắng mình kìa. Bám luôn. An Giang. Đội anh chiến thắng. Game thứ 2 là một đất nước tiếp theo, đó chính là Ấn Độ. Múa Ấn Độ, xin mời diễn viên. Oh my god. Trời ơi, bậy rồi. Cái gì vậy ba? Mình có gia đình rồi. Cái gì vậy ba? Hồi nãy đầu bếp cũng bây giờ múa cũng. Vòng sau một người nữa. Ông đó đẹp trai lắm. Bây giờ hai người phải nhìn cho kỹ người ta múa cái gì. Sau đó âm nhạc kết thúc lên múa lại y chang. Đội nào giống nhiều hơn thì chiến thắng. Cô ấy sẽ là giám khảo chấm luôn. Âm nhạc bắt đầu. Dễ mà, mình tin làm được mà. Em Vinh Long Quốc. Quan trọng là cái mông nha con. Nhìn tới cái eo. Ba là mới tới cái trên. Trời ơi, cái này sao làm? Ba ơi, trắng đó ba. Ba ơi, chết rồi ba. Trời ơi, dễ mà, cái này dễ ăn lắm. Em Lướt đừng sóng, có trời mắng ơi, đó. lướt sóng nữa kìa, lướt sóng nữa kìa. Cái này dễ luôn. Trời ơi, cái này ăn tiền. Đủ rồi. Bây giờ em đứng đây nha, em coi luôn nha. Đội nào múa giống em nhiều hơn chiến thắng. 3, 2, 1, bắt đầu. Dò cao lên một chút nữa, bình tĩnh. Dò nữa cao lên. Phi ngựa bình tĩnh, phi ngựa. Đúng rồi.
Đúng rồi, lắc cái mông. Rồi, hút cái bụng vô chút nữa. Trời ơi, cũng huấn luyện viên Đúng nữa rồi. kìa. Trời ơi, chắc chết tôi quá. Đúng trời. rồi. Xoay này bình tĩnh. Bánh chim Phú Hài hả? Đúng rồi, bình tĩnh. Trời ơi, có gì còn bi bài nữa vậy? Cười lên, cười lên. Rồi phi ngựa bình tĩnh. Hai tay đưa lên cao, bình tĩnh. Hai tay lên, rồi. Ta trước hay sao? Hai. Trời, bà Kiều múa gì vậy trời? Đưa lên cao, đưa lên cao. Hai tay luôn, hai tay lên luôn. Lắc. Sao cô Thảo? Rồi, đủ rồi. Rồi. Hiểu rồi han. Bây giờ anh hô 3, 2, 1, em chỉ thẳng về đội nào đó. Khỏi cần nói gì nhiều hết trơn, anh nhìn nó biết là thắng rồi đó. 3, 2, 1, xin mời. Rồi. Như vậy là nước Ấn và nước Hàn là mình có 2 món rồi đó. 2 món rồi. Giờ có nước Nhật, giờ mình thắng nữa là tuyệt đối. Rồi. Nhường cho người ta một món chứ trời ạ. Xin cảm ơn em. Hiện tại đây là 2 số gối như nhau. Bên đây màu đỏ là của Meika, bên đây màu xanh là của chị Thảo. Trong vòng 1 phút nhiều màu nhất thuộc về đội mình là chiến thắng. Em làm sao bằng màu giá, em làm sao thành màu đỏ hết cho anh. Chị bằng màu giá, màu xanh hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Here's your story, let's begin. The water's fine, come Để mà mấy cha. the future's here, it's right before you. You could be lost. Ráng lên, cái kia nó kìa. Còn màu xanh, màu xanh. Ốc lại. Quăng tay ra cho nó đừng có lấy, bắn nó ơi. Kia kìa mấy cha nắm đầu nó kêu ra. Kính thưa quý vị, đúng là cha truyền của nói ăn gian từ cha ăn gian xuống con luôn. Quá nguy hiểm. Hết giờ. Chưa. Rồi bây giờ hết giờ. Hết giờ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ba cái đó không tính, ba cái đó không tính. Ba cái này không tính. Rồi. Ở đây có tất cả là 30 cái mà hiện tại là màu đỏ là 16 thì có nghĩa là màu xanh chắc chắn là 14. Mà tôi công nhận đúng là tiểu xảo truyền từ đời cha sang đời con. Mấy canh làm cho tôi lấy gối đè chứ. Đâu nghĩ cái vấn đề đó đâu, nếu mà được là nãy chơi vậy luôn rồi. Giờ nói là bằng mọi thủ đoạn mà. Bây giờ mình không có thủ đoạn nên mình không có nghĩ tới chuyện đâu. Không, trong cái cuộc thi là mình phải dùng những cái gì mà gọi là Chiến thuật nhất mình đưa ra để mà mình giành lấy phần thắng. Nói chung là thắng tuyệt đối, bước vào đại tiệc. Mời bước vào đại tiệc. Trời ơi, chết luôn á, thiệt ăn gì nổi nữa trời. Bây giờ mình ăn nước nào trước mới là quan trọng nè, dành cả thanh xuân để nghiên cứu nè. Bây giờ mình ăn đồ Nhật trước đi. Đẩy cái đó về đây, đó. Dạ rồi. Tôi là món Nhật là tôi khoái lắm á. Một set cơm đó. Bây giờ cho tôi thử cái món này để coi nè. Đây là tôm sura gì đó con? Tempura. Tempura. Tôm gì samurai? Tempura là cái món chiên của Nhật. phải chấm với nước này nè. Đúng rồi. Bên đây người ta không thắng, người ta không ăn đây nè. Giòn, ngon. Cái bột khi tẩm chiên giòn ngon. Rồi, thử miếng súp không? Lạ. Cơm Nhật đặc biệt là nó rất là tròn, hạt gạo rất là tròn. Cơm Nhật đây. Dẻo, ngon. Cái salad này rất là ngon. Nó cái miếng bưởi nó chua chua ha, nó rưới cái nước sốt chua chua ngọt ngọt lên, mà salad thì thanh. Quá tuyệt vời. Trời, rất là ngon. là no. Bò không dai mà cũng không mặn, vừa phải, no là no mà cắn vô một cái chất cái vị của nó rất là thanh và nó rất là bắt cơm. Cái này mà để ăn với cơm cho thêm một miếng nước tương nữa, mà nước tương của Nhật đó, chắc chắn là rất Cơm gì con? Có cơm kìa. Đó, tàu được đang ăn nước Tương Nhật kìa, tương Nhật luôn. tương Nhật luôn người ta nói. cực kỳ mọi người nhìn nha, đây là miếng bò thì sẽ chấm cho một miếng tương của Nhật ngon, sẽ bổi vào miệng. Cầu được ức thấy liền. Con thấy cái cơm không? Bình tĩnh.
Cái cơm ở đây á, nó không phải là cái cơm mà gạo của Việt Nam mình nấu đâu. Đây là một cái loại gạo mà Ở đâu nè? Thành phố nào nè? Tokyo. Tokyo Osaka. gì? Osaka. Osaka. Bây giờ ba nói á, là phải có sách bách có trứng. Cái cơm này con thấy người ta nấu gì không? Hại nhau hả? Nè, Gia đình hại nhau. Con á. nè, này con thử miếng coi. Đó, con thấy cái cơm này Có nó nấm chổng nữa. mà nó rất là dẻo, mặc dù mình thấy nó bờ đời nó khô đúng không? Vậy thôi à. Ba nãy mặt ba buồn rồi, ba no Sự đó. thật mà nói là no đó, nhưng mà ăn vô thấy nó ngon. Thành thử là nó làm được ăn ngon, mình ăn thì mình thấy ngon. Thành thử là bây Hai giờ bạn ráng ăn đi, hai bạn gầy lắm rồi. em thử. Thôi bây giờ xin phép ông Hoàng cho em thử món đồ Ấn Độ. Cơm nè. Cái này ba phải giúp vô. Xin lỗi nha, thử miếng này coi. Ba không biết qua cái chép Giống lên như vậy. Bồ Tát vậy đó. Đây là một cái nước sốt của người Ấn Độ chứ không phải Bồ Tát. Đúng. Nó cũng có nó cũng hơi nồng nồng thôi chứ không phải là Bồ Tát. Cái này không phải, hình như là cá chiên. Cá ngon. Cá tẩm có cà ri, cá tẩm chiên. Cái đây cái gì mà tròn thế? Để anh ăn thử coi. Chanh muối á. Oh! No lemon. Nô lái mình. No lemon. Ép hả? No bakery. Bánh cá rì. Bakery là cửa hàng bánh đó. Very good. Bakery là một loại bánh mà làm nước, có chấm nước. Ok. Bắt cà ri. Ngon. Ok, bát cà ri. Ok, good, ngon good. lắm. Ngon nữa. Ồ. Bây giờ tôi thử đồ hang. Đây, Đâu, đồ hang đâu? đẩy cái này ra đây. À, đây là món gì vậy Ngọc Hoàng? Súp kim chi. Ôi đất ơi. Thử nước súp nè. Ngon. Không cay. Không có Vừa cay. thôi, the. Nó vừa ấm. Mà có vị chua kim chi. Ngon, thịt tàu hũ ngon. Sự thật mà nói đó là người Việt của mình á không quen ăn với những cái món này, nhưng mà khi đã biết ăn đồ Hàn Quốc rồi thì sẽ thấy nó rất là ngon. Tại vì nó cay. Nó Cay cay, ăn nó không nồng được. nhưng mà không phải là cay xè, không phải là cay giống như mình bổ cái khiểm mình xà le Thấy đỏ lòm đó. vậy đó, nhưng mà nó là cay ôn. Mình vẫn húp cái nước đó được. Cay đầm có. Cay đầm đó. Bây giờ tôi thử miếng này nữa. Cái này ngon ghê ba. Miếng này là miếng gì? Thịt heo xào cay. Ồ. Hãy xào với rau củ á. Cay the. Cũng rất là lạ. Việt Nam chưa bao giờ có món này. Và nhà mình cũng đi nhiều cái nhà hàng Hàn Quốc mình ăn rồi, cũng chưa bao giờ mình ăn được cái món này. Trời ơi, cái món này nó ngon lắm Mega. Cái này là canh kim chi. Cái vị chua của kim chi ha. Nhưng mà nó lại có cái vị thanh của tàu hũ. Yes, Rồi ok. thịt. Phải nói tiếng Hàn chứ, món Hàn mà. Nó tiếng Hàn chứ. Oppa. Không, oppa là anh em, anh. Còn cái tàu hũ người ta gọi là ohu. Nhưng mà đặc biệt ha, cái hành ở trong cái này á, nó không có bị hăng, nó rất là ngọt. Đúng vậy, rất là ngon. Mà nè, nhìn đi, ớt rất là nhiều nha, nhưng mà nó không có bị cay nồng, nó không có bị cay xè. Ăn miếng đi. Mà nó không, ớt này không cay như ớt của mình đâu chị. Thiệt, đúng không? Ớt của Hàn Quốc không có cay, người ta cầm Cầm nguyên trái nguyên người ta trái ăn cắn luôn á. nữa. Húp miếng nha. Nhìn cái gì nè, nãy giờ người ta cho ăn thì không ăn, rồi bây giờ tự ái được. Rồi, Ôi được em ha. anh sẽ thua. Hy vọng rằng nếu mà có dịp nào đó một lần nữa tôi trở lại với thiên đường ẩm thực, nhường hả? tôi sẽ được thưởng thức những món ví dụ như American, or Paris, or Italy, and Lào. no, I don't eat Lào. I eat Thái Lan. Malaysia. Very good. No Malaysia. Or Campuchia. Oh no, Holland. Holland luôn kìa. Do you know Holland? I don't know. Hà Lan. Bây giờ mình còn một cái phần nữa là cái phần cuối. Ăn nữa hả? Không, có thể ăn hoặc có thể không. Ngày hôm nay hên thì ăn, mà xui thì chỉ làm chứ không ăn. Hả? Chắc giá cho xui đi chứ ăn hết nổi. Đó chính là nhanh mà ngon.
Đã đến lúc các bạn khán giả cùng vào bếp với chuyên mục nhanh mà ngon rồi. Nếu bạn đang ao ước có một tô bún giò heo thơm ngon lạ miệng thì hãy lăn vào bếp ngay nhé. Đầu tiên hãy cùng cắt nhỏ các nguyên liệu nào. Củ cải trắng và cà rốt cắt khúc nhỏ, nấm rơm thì chẻ đôi. Với củ sen thì phải có bí kíp nhỏ nhỏ. Cắt lát xong thì thả ngay vào nước rồi vắt chút chanh để củ không bị đen. Tiếp đó làm nóng chảo cho chút dầu ăn, nào là tỏi băm, sả băm và ớt băm. Đảo đều để hỗn hợp này vàng thơm. Giờ thì cho giò heo vào xào cho da vừa săn lại. Đây chính là điểm khác biệt khiến cho món bún giò heo này thơm ngon hơn. Giờ thì cho giò heo vào nồi nước dùng đang sôi. Lần lượt cho cà rốt, củ sen, củ cải trắng và nấm rơm vào hầm chung với giò heo. Chắc hẳn các bạn khán giả chẳng còn lạ gì với công dụng thần thánh của những gói gia vị này phải không nào? Chỉ một ít thôi cũng có thể khiến món ăn thơm ngon hơn rất nhiều. Hãy cho vắt bún vào tô, thêm những khúc giò béo ngậy, chan nước dùng lên cho ngập bún. Đậy nắp và kiên nhẫn thêm 5 phút nữa nhé. Những sợi bún thấm đẫm nước dùng thanh thanh, những miếng rau củ giòn ngọt và giò heo thơm béo dẻo dai. Ôi thôi, ăn ngay nào. Giờ sẽ là một món ngon đưa cơm được làm từ sản phẩm của Ace Cook nhé. Với miếng Phú Hương Yến Tiệc, hãy ngâm miếng trong nước sôi khoảng 2 phút. Vớt miếng ra để một lát cho ráo. Giờ thì cùng chị Thái Hòa trộn phần nhân thôi. Đây sẽ là hỗn hợp giữa thịt xay, miếng cắt khúc và nấm mèo cắt sợi. Thêm chút hành lá nêm nếm cho vừa ăn. Và trộn cho tất cả hòa quyện vào nhau. Đem phần nhân này đi nhồi vào bụng mực ống đã làm sạch. Hãy thật khéo léo để cho phần rau vào lại trong bụng mực, rồi cố định phần nối này bằng tăm tre. Phi thơm hành tỏi rồi cho sốt cà chua nguyên quả vào xào. Nêm nếm gia vị, nấu cho đến khi cà mềm dư thì cho mực vào. Dở trở đều tay cho mực chín đều nhé. Những miếng mực bên ngoài dai dai, bên trong thịt bằm ngọt thơm lẫn chút sợi miếng mềm mềm. Thêm sốt cà chua chua nữa thì bao nhiêu cơm cho đủ. Hãy cùng nhìn lại hai món ăn đơn giản mà ngon lành ngày hôm nay. Những người chơi đã sẵn sàng rinh sản phẩm và thực hành chưa? Bây giờ là trò chơi cá nhân, không tính đội nữa. Cá nhân nào chiến thắng ở trò chơi này bằng việc trả lời đúng câu hỏi sẽ mang về 1 năm sử dụng miễn phí các sản phẩm của Ace Cook. Câu hỏi của chúng ta liên quan đến clip vừa rồi. Sau khi đọc câu hỏi xong, ai biết đáp án chạy về lột trứng ăn, sau đó bước ra giữa huýt được 1 tiếng sáo, giành quyền trả lời. Còn em không biết quýt sáo rồi sao? Thì có nghĩa là Thua. Gì kỳ vậy? đâu thử coi, thử huýt coi. Cũng được, cũng có nghe tiếng. Không, phải có tiếng sáo, anh được không? Tính. Rồi không. Rồi hiểu luôn hả? Câu hỏi: vắt bún trong món bún giò heo nấu củ sen được nấu như thế nào? A. Ngâm trong nước sôi 7 phút rồi vớt ra để ráo. B. Chan nước dùng nóng ngập bún rồi đợi 3 phút. C. Chan nước dùng nóng ngập bún rồi đợi 5 phút cho bún mềm. Ai xong trước thì ra đây nha, ai xong trước thì ra đây nha. Tôi không biết quýt sáo ăn gì. Ai xong thì ra đây hít cháo nha. Con biết câu trả lời nhưng con không biết ăn. Không biết vậy đứng ngoài luôn đi. Ra đây hít cháo nha, ra đây hít cháo nha. Ba nuốt chồng luôn đó nha. Ba không lột vỏ luôn. Ba lột vỏ. Không có lột. Có kêu không nha? Có kêu, có kêu không? Rồi, trả lời đáp án là A, B hay C?
B. Sai. Không chính xác. Sai. Trả lời đáp án là C. C. chính xác. Cá nhân anh chiến thắng luôn. Ok không? Cá nhân luôn. Đúng vậy. Cá nhân luôn. Đúng vậy. Nguyên năm nay ba người không nha. Bây giờ không nói gì nữa. Và sẽ đến tay họ ngay lập tức. Yes, sir. Rồi, bây giờ là quà đến cho cả hai đội luôn. Riêng mình thì quà nhiều hơn. Người đâu? Người mất tiêu. Đây. Trời ơi cưng quá à. Dễ thương. Dạ. Thích cái giỏ này đỏ. Cái này là thích vậy nè. Trời ơi, bên này sao quá trời vậy? Em cảm ơn anh. Cái này là riêng nè, cái này là riêng nè. Riêng một năm, riêng một năm. Cái này là chia đều nè. Đó. Dành hết bên đây à, trời ơi. Là anh Long sẽ ăn mì gói không đó phải không? Cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian đến với chương trình. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi chương trình Thiên đường ẩm thực do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty truyền thông và giải trí Điện Quân thực hiện với sự tài trợ của Asian Cup Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ sáu hàng tuần trên HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Thương hiệu AC Cook và nhãn hàng Hảo Hảo hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nào cùng khám phá kênh chế biến món ngon thịt ngon. Nào cùng mau xem game show thử thách vui thịt vui. Nào là thịt nướng hải sản với lẩu siêu đã luôn. Đội nào chiến thắng thì ăn hết luôn nào. Nào cùng khám phá kênh chế biến món ngon thịt ngon. Nào cùng mau xem game show thử thách vui thịt vui. Nào là thịt nướng hải sản với lẩu siêu đã luôn. Đội nào chiến thắng thì ăn hết luôn nào. Bạn phải nhìn đôi suốt cả chương trình đây. Và chẳng phải xem kiến thức của ai hay thật hay. Chỉ một đội thắng thưởng thức hết món ngon thịt ngon. Thiên đường ẩm thực ông hoàng hạnh phúc cùng chơi cùng vui.